Hello anh em, chào mừng anh em quay trở lại với series tất tật về một cây nào đó, một con gì đó hay một loài nào đó. Hôm nay tôi lại hướng dẫn anh em cách set một chuồng cho một loài thuộc bản địa của Việt Nam. Một loài là ít được quan tâm trong cái bản đồ bò sát của thế giới. Nhưng mà anh em pet capper trên toàn cầu lại rất ưa chuộng con này. Con này gọi là con gecko hay còn gọi là Tokay gecko. Anh em chuẩn bị đợi tôi set up chuồng nhá. Công tác chuẩn bị của chúng ta bây giờ là cần một cái bể. Và hôm nay tôi chọn một cái bể kích thước cũng khá lớn để dành cho một cặp bố mẹ sinh sản. Là tôi chọn chuồng 90 45 90, tương đương với dài rộng cao nhá. Đây, ông thấy không? Bể xịn, bể hãng xịn sò nhá. Đốt cháy thời gian cho anh em vì tôi đã dán background vỏ sồi nhá. Vỏ sồi quốc dân. Anh em có thể lên các sàn thương mại điện tử là nó sẽ có bán. Tiếp theo là anh em cần một bao Repizu lót nền chuyên dụng 20 bát phở. Anh em cần lại liên hệ với tôi. Đấy, tiếp theo nữa là anh em cần một nùi cây giả, cây và dây giả đây nhá. Anh em lên hàng rươi là bán sẵn. Tiếp theo là anh em cần một cây đèn chiếu sáng này và một cây đèn sưởi. Chuẩn bị cho tôi một ít lũa nhá, lũa cành này để tí làm cái bố cục bên trong nó đẹp. Riêng con này là anh em không thể thiếu những cái hang. Đấy, hang hốc. Và bên cạnh đó là anh em cần một bát nước. Bát nước chuyên dụng đây. Con này là tôi đặt riêng, khoét riêng bằng đá tự nhiên nhá. Khoan khoét thủ công. Đấy, nhìn đẹp không? Và bây giờ là công đoạn setup, anh em đợi tôi nhá. Đầu tiên là như bao lần anh em cần phải vệ sinh chuồng trại sạch sẽ, dán background. Cái này nói rất là nhiều lần rồi và không nói lại. Đưa những cành lũa vào vì đây là một loài leo trèo ẩn nấp. Thế nên anh em cần tạo cho chúng nó nhiều hang trú, chỗ trú. Đấy nha, đây là lót nền của Repizu nhá. Hàng là hàng cũng là khá là xịn sò nhá. Nên tôi luôn khuyên anh em là khi nuôi bất kỳ một con gì ấy thì chúng ta cần phải đầu tư cho nó một sinh cảnh tối ưu và phúc lợi trọn đời cho chúng nó. Chứ không phải là con rẻ tiền anh em set up vớ vẩn, con đắt tiền anh em set up xịn sò đâu. Đấy, sau đó anh em đưa những cái hang vào. Cái hang là quan trọng này. Cái hang rất quan trọng, sau chúng nó có thể nó đẻ trứng ở trong cái hang này. Anh em có thể đặt hang chéo góc. Đây, hoặc đặt đây. Anh em bắt đầu trang trí cây khô nhé. Đây, kiếm được cái dây. Và cuối cùng anh em đặt cái bát nước vào. Đây, bát nước. Cố gắng đặt vào một góc và đặt luôn vào đây đi. Đó. Đây. Đây toàn bộ quá trình setup cách nhanh nhất, đơn giản nhất và tối ưu nhất dành cho cái loài Tokay gecko này. Và đây là một trong 3 loài tắc kè to nhất thế giới nhá. Và tính hung dữ đó là top 1. Rồi xong. Anh em chuẩn bị đợi tôi review tất tật về con này nhá. Anh em đợi tôi nhá. Đây nhá, giới thiệu anh em, đây là trên tay tôi là một cháu Tokay gecko nhá. Một loài thằn lằn bản địa của vùng Đông Nam Á và có cả Việt Nam nữa. Đây là một loài tắc kè khá là thú vị, một trong 3 loài tắc kè to nhất thế giới nhá. Và ở Việt Nam mình thì đôi khi là người ta hay bắt để người ta ngâm rượu. Tôi có một đôi, nhưng mà bạn ấy thả vào đây mất một con rồi. Tôi cầm con này cho anh em xem, con này thì rất là gấu luôn. Con này rất là gấu và thích cắn người luôn.
Tôi thì chưa thuần con này, với con này tôi nuôi đẻ đó, tôi chưa thuần được nó. Không hiểu sao con này gấu lắm. Ông nào thích thì lên đây tôi cho cắn thử. Tôi bị rồi này, đây. Vết này hôm trước bắt tách trứng nó cắn cho cái, bây giờ vẫn còn sẹo đây. Đấy nhá, về đặc điểm nhận dạng nhá. Thì đa phần chung đặc điểm nhận dạng của cái loài này là nó có những cái chấm đỏ, vàng hoặc nâu ở trên da. Mắt là mắt mèo này, có cái tiếng kêu đặc trưng luôn. Mà ít loài nào có, nó kêu luôn tiếng là tắc kè. Tại sao con này tên là tắc kè? Là vì tiếng nó kêu tắc kè. Và cái hay của nó nữa là nó có thể dự báo thời tiết được. Nuôi con này là trước khi anh em mình thấy là có cơn mưa thì chúng sẽ kêu rất là nhiều. Sẽ kêu rất là nhiều và anh em biết một thời gian, một vài ngày sau đó là sẽ có mưa. Hoặc là sáng kêu là tự nhiên nó kêu nhiều lên là chiều kiểu gì có mưa. Đấy, bây giờ nó vẫn há mồm từ nãy giờ. Anh em thấy nó vẫn há mồm từ nãy đến giờ. Đấy, bây giờ nói qua về cách chăm sóc nhé. Khi mà anh em muốn rước một cái bé nào về ấy, thì em cần chọn cái body cân đối, chân tay lành lặn. Mà bây giờ hiện tại trên thế giới thì các trại nuôi nhân giống thì người ta cũng lai tạo ra được một số những cái móc mà đột biến. Nó có màu trắng hoặc màu đen ở trên da. Và có một số con màu vàng nữa cũng rất là hay. Cái công dụng của bọn này thì ở Việt Nam mình thì tôi thấy người ta hay ngâm rượu. Và nghe nói là công dụng là bổ thận tráng dương hay là tốt cho sức khỏe. Nhưng mà tôi không khuyến cáo ngâm rượu. Tại vì ngâm rượu đôi khi là hơi bị sát sinh quá. Tôi nuôi con này cũng chỉ trải nghiệm thôi. Đây, đang há hốc mồm này, cắn đây. Anh em thấy không? Đây là tắc kè có cái rác mút nhá. Trên mỗi cái bàn chân này có những cái rác mút rất là khỏe. Chúng có thể bám ở trên kính nhá. Đây là động vật leo trèo và chúng săn mồi vào lúc bình minh hoặc là hoàng hôn. Một số tài liệu ghi chép là bọn này là không cần UVB. Anh em nuôi trong nhà thì theo tôi thì vẫn nên cần một chút UVB để cho chúng xương chắc khỏe. Mặc dù không cần thiết lắm nhưng mà đây tôi có cái đèn có UVB nhẹ và một cái đèn sưởi. Con này thì thức ăn chủ yếu của chúng là côn trùng nhỏ, sâu rán dế. Ở ngoài tự nhiên thì chúng có thể săn được cả ếch nhái, đôi khi chúng ăn thịt lẫn nhau nữa. Còn ở trong môi trường nuôi nhốt thì anh em chủ yếu là cho ăn sâu rán dế. Và anh em bổ sung vitamin và canxi vào mỗi bữa ăn của nó. Trong vòng 1 tuần thì lên cho ăn vitamin và canxi 2 lần. Bên cạnh đó ngoài tự nhiên thì chúng gặp rất nhiều những cái thiên địch khác như kiểu chim ăn thịt này, rắn này, hoặc là trồn cầy gì đấy. Thế nên là cái tuổi thọ ngoài tự nhiên của tất cả các loài nhé, tuổi thọ tự nhiên của tất cả các loài ngoài tự nhiên đều thấp hơn so với nuôi nhốt trong nhà. Ngoài tự nhiên thì cái tuổi thọ trung bình của nó rơi vào khoảng từ 7 đến 10 năm. Nhưng mà trong môi trường nuôi nhốt có thể lên tới 20 đến 22 năm là chuyện bình thường. Và cái kích thước trưởng thành tối đa của loài này theo ghi chép chỉ khoảng tầm 30 đến 35 cm thôi. Đột biến trong loài có một số cá thể lên đến 40 đến 42 cm. Đột biến có vài cá thể lặn đến 4 đến 5 lạng. Kinh khủng. Cách phân biệt được cái. Đây, trên tay tôi là một cháu tắc kè đực. Thì anh em thấy ở gần lỗ huyệt của nó có một cái 2 đường gai tạo thành hình chữ V. Đấy là cách phân biệt được cái. Con này trong quá trình nuôi cũng có mấy cái đặc điểm điển hình là thứ nhất là nó có thể sủa. Khi anh em mà bắt bé chơi hoặc thuần hóa ấy, thì chúng sẽ sủa tiếng tắc kè luôn, rất là hay. Và đấy, lúc tôi bắt ra review cho anh em xem nghe là nó cũng có tiếng tắc kè. Tại sao nó lại gấu như thế thì tôi cũng không rõ. Nuôi làm pet nhưng mà chỉ để ngắm thôi. Chứ ông nào mà thuần được cái này thì cũng là một cái kỳ công rất là lớn. Anh em phải nuôi từ bé. Trước đây tôi cũng đã từng nuôi một con từ bằng ngón út này. Tí tôi cho anh em xem. Nó bé bằng ngón út và nuôi lên bằng cổ tay. Bằng cổ tay mất đâu đó khoảng 5 năm. Và con đấy là một trong những con tắc kè tôi thuần lâu nhất. Cũng như bao loài tắc kè khác thì cái cơ chế gieo của nó cũng có thể là tự rụng đuôi nhé. Khi gặp những kẻ thù ngoài tự nhiên ấy, chúng có thể tự rụng đuôi để đánh lạc hướng kẻ thù và chúng thoát thân. Đây là một loài thằn lằn sống chủ yếu vào ban đêm và chạng vạng, là bình minh hoặc là hoàng hôn đấy. Thế nên là ban ngày anh em rất ít khi nhìn thấy chúng. Cảm nhận của tôi nhé, đây là loài tắc kè kêu to nhất thế giới luôn. Có thể là ngoài tự nhiên nó đứng ở một ngọn núi bên này, có thể nghe thấy tiếng nó kêu ở ngọn núi bên kia. Thì anh em phải hiểu tiếng nó là đau đầu đến thế nào. Trung bình nhá, trung bình đến tuổi sinh sản là mỗi một con đực và cái sẽ mất khoảng tầm 2 năm rưỡi đến 3 năm để đạt độ tuổi sinh sản.
Thì con này tôi mới nuôi thôi, con này là được tặng cho một đôi và tôi đã nuôi đẻ thành công. Tí tôi khoe anh em xem mà tôi đã nuôi đẻ thành công con này. Và cái mùa đẻ là thường sẽ rơi vào đầu xuân. Đầu xuân là rơi vào tầm từ tháng 3 cho đến tháng 5. Và thời gian đẻ khỏe nhất và mạnh nhất là rơi vào tầm từ tháng 5 đến tháng 9. Đôi khi là có một số cặp sẽ đẻ vào cả tháng 10 nữa. Sau khi giao phối, thời gian ủ trứng khoảng 2 tháng, 60 ngày. Đây là một loài tắc kè có thời gian ủ trứng mang thai và cái thời gian ấp nở khá là lâu. Sau khi giao phối thì mất khoảng 60 ngày thì con cái sẽ đẻ những quả trứng đầu tiên. Theo tôi thấy ghi nhận thì mỗi một lần đẻ thì nó chỉ đẻ được 2 quả thôi. Và cái hay của bọn này là nó sẽ đẻ lên những cái hốc cây như này. Và trứng nó dính luôn ở trên cái hốc cây. Thường tôi làm ổ đẻ cho con này là tôi lấy cái ống tre. Và một năm chúng có thể đẻ được từ 4 đến 6 lứa. Và 6 x 2 là 12, được 12 quả. Tại vì sao? Đa phần những con loài thằn lằn hoặc là tắc kè thường đẻ vào đầu xuân. Mùa xuân đến là vạn vật sinh sôi mà. Thế nên là cái nguồn thức ăn của nó cũng sẽ được đảm bảo. Đấy là một cái hình thái sinh học rất là hay và đôi khi là bản năng nữa. Thấy con nào đẻ vào mùa đông thì nguồn thức ăn cũng khan hiếm. Thế nên là cũng khó để mà sinh tồn. Cái thời gian ấp nở của cái loài này là khoảng tầm từ 90 cho đến 120 ngày. Lâu rồi nhá. Nếu mà anh em nuôi sinh sản ấy thì anh em cần ghép cặp, anh em cần tìm một cặp đực cái kích thước nó xem nhau nhé. Và tuổi sinh sản là khoảng tầm 2 tuổi rưỡi đến 3 tuổi. Anh em sẽ cho phối vào tầm tháng 1 với điều kiện nuôi nhốt như thế này. Anh em sẽ cho thả cặp đực cái vào trong bể. Mà khi mà anh em thả vào mà cái tín hiệu mà con cái và con đực chịu nhau ấy thì con đực sẽ kêu tiếng tắc kè. Con này có tiếng kêu là không lẫn đi đâu được. Ấy. Anh em thấy không? Rất nhanh. Đây, con bé baby khuyên tai. Đây là mình chuyển cho nó một con chó điên trong cái dòng tắc kè. Đấy, rất là dã man luôn. Rồi. Nhưng mà bé này cắn không đau nhá. Bé cắn lại không đau. Nhưng mà ông nào mà cho con kia nó cắn là một tai luôn đấy nhá. Một tai ngay. Đây là một trong những cái thú vui của tôi. Một trong những cái thú vui của tôi. Đây, ê. Đau phết. Anh em thấy hay không? Rất là thú vị luôn. Thì khi mà con non nở ra sau khoảng tầm từ 75 ngày, 75-76 ngày thì con sẽ nở. Khi nở ra thì anh em không nên cho ăn ngay. Anh em cần sau một tuần thì anh em bắt đầu tìm những cái con dế hay con gián hay con sâu nhỏ vừa với cả mồm của nó. Tại vì lúc mới nở ra ấy, thì cái noãn và cái dinh dưỡng cũ ở trong trứng vẫn còn rất là nhiều. Mà nó không ăn ấy thì khi mà con mồi nó chết đi nó sẽ làm ô nhiễm cái không gian sống của cái bọn này. Anh em cần chuẩn bị những hộp chuyên dụng như này. Thì anh em cần thêm một ít rêu dớn ẩm và xịt nước vào đấy tạo độ ẩm. Tại vì khi ở trong trứng ấy thì cái độ ẩm nó rất là cao. Thế nên anh em vẫn cần phải bù một nguồn ẩm cho nó để nó sinh trưởng và phát triển tốt. Thời gian đầu thì không cần ánh sáng hay là nhiệt độ gì cả. Anh em chỉ cần để nhiệt độ phòng thôi là chúng cũng có thể phát triển ok rồi. Nuôi trong hộp khoảng tầm 3 đến 4 tháng thì chúng ta sẽ tách sang những cái bể như này. Nếu anh em nuôi từ bé thì có thể nuôi theo đàn được. Nhưng mà nuôi đến tầm size ngón cái hoặc là 2 ngón tay thì anh em cần phải tách ra. Tại vì lúc đó là đến cái tuổi là chúng đã là bảo vệ lãnh thổ rồi. Thế nên là anh em mà không làm nhiều hang cho chúng có đánh nhau, đôi khi ăn thịt lẫn nhau cơ. Cái hay nữa là cái loài tắc kè này rất ít khi bị bệnh. Trừ khi anh em để cái môi trường nó quá bẩn, quá ẩm thấp thôi thì bọn này thường hay bị bệnh về da. Và nhớ nhá, anh em con nào cũng thế thôi. Anh em cần phải tẩy giun định kỳ hàng năm. Một năm bình thường tôi sẽ tẩy cho tất cả cái đàn pet của tôi 2 lần. Nhưng mà anh em là nếu mà tẩy lần đầu tiên ấy, thì một năm cần 3 lần. Còn anh em mà nếu mà không biết mua thuốc ở đâu thì có thể liên hệ với tôi sẽ cung cấp thuốc cho anh em. Cái này là cái rất quan trọng mà lần nào tôi cũng phải nói. Vừa rồi là toàn bộ quá trình review tất tần tật về các loài Tokay Gecko của bản địa ở Việt Nam mình. Đây là một loài tắc kè tôi đánh giá là khá là đẹp, kích thước trưởng thành lớn, dễ nuôi, dễ sinh sản. Anh em nhớ like và follow kênh để không bỏ lỡ bất kỳ video nào của OVG Animal trong tương lai. Anh em nếu mà có muốn tôi review con gì thì anh em có thể comment vào bên dưới để anh em tôi thu thập và sẽ chia sẻ với anh em góc khuất cũng như góc nổi của ngành công nghiệp nuôi bò sát này.